ơi. Mọi người xóa đống đồ kia giúp em với ạ, em cảm ơn. Hỡi những người anh em thiện lành, ai không đi chơi Valentine và đang rảnh thì ghép cho em đang ở cảnh thơ mộng vào ạ. Em chụp cho crush mà bị mất hết một tay, các bác giúp cho em được hút với. Ai đó giúp em cái nền đẹp hơn được không, cảm ơn nhiều ạ. Vợ mình gần sinh rồi, muốn có kiểu ảnh đẹp làm album kỷ niệm. Anh em nào có mẫu nào xinh tư vấn giúp em với ạ. Góc nhờ vả, các bác xóa giúp em cái chân trống và cho ai ra đường to được không ạ? Em cảm ơn trước. Đồng bào xóa giúp mình hai cô chú phía sau và chỉnh đèn bớt chói sáng phần đỉnh đầu với ạ. Yêu đồng bào nhiều. Hello mấy sư huynh muội đã trở lại rồi, mấy huynh ghép cho muội cảnh đẹp lãng mạn hơn đi. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay coi. Các cao nhân xóa thằng cháu bên cạnh thay vào một cô gái được không ạ? 14 đến 2 cô đơn. Hôm nay là sinh nhật ông trưởng phòng CT, các bác ghép đầu ông ấy sang đầu ông Tokuda với ạ, thấy giống, em cảm ơn. What the fuck?
subscribe vào YouTube này, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ